xem ưng con nào em lấy. Em muốn tìm mua con xe nó độc lạ một tí. Đấy có con này. Con này nó to này. Nãy em thấy anh đăng con này. Đấy. Xe này đi tìm nhiều thiếu lắm anh ạ. Đúng rồi, cái đây cũng không thấy có mấy. Ít người có. Em lại thích mua mấy cái xe này về em sửa lại. Cái này mình phục hồi lại thì chắc còn đi được. Phục hồi lại nó cho nó mới, cho nó đẹp. Chống. Xe này bỏ lâu chưa anh? Ôi, bỏ lâu lắm rồi. Cái này nó hỏng lắm rồi, nó không nổ được đâu. Cái này em mà mua chắc phải một là dắt đi hay là thuê xe chở đi đấy. Nãy em mang xe về. Chở đi đấy. Đấy em xem nó xe có ưng không? Xe lạ mắt thế này em ưng rồi anh ạ. Cái này anh để lại cho em. Đấy em ưng thì anh để lại cho anh đấy. Anh bán bao tiền ạ? Này to này 2 triệu, 2 triệu rưỡi là 2 triệu đấy. Anh bớt cho em một tí không? Tại vì em mang về còn phải phục chế lại. Được. Anh bớt cho em 500. Được đấy em ạ, được rồi. Anh gọi em sắp ra ngoài kia nữa. Đây. Em ơi, ở đây đó nó cho con xe lên cùng đấy. Đây. Đấy, to mà. Nào, đây. Ôi. Bên dưới đây nhá. Bên dưới nào. Nào, ôi đây đó. Nào. Rồi.
ra ngoài lắm ông ấy thế là cứ ông ấy nhìn ta là mình chơi tao mà cái mình rồi đó không làm đấy có cái đó luôn.